Đạo đạo ngã môn như hà liễu sanh thoát từ ly khổ đắc lạc tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô San Nan Tho Su Che Do Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu To Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tu Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou chi yuan jie ru lai zhen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable YongHua, Venerable Sanghas, and all good knowing advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、师父上人、各位圣洁人、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is 20th of September 2015. We're in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. We are currently on slide 153 discussing the fourth truth, the fourth of the Four Noble Truths, the truth of the way. Ngày nay tiếp tục bàn về cái tứ diệu đế, nói cái đế cuối cùng là cái đạo đế. Okay? The way is the way to nirvana. Đạo là đạo của Niết Bàn. Meaning that you take this path, then you'll be free. You'll be liberated from your encumbrances. We put an end to all your suffering. Nếu quý vị đi con đường này, chọn con đường này mà đi, thì sẽ đắc được giải thoát, sẽ liễu cái khổ. Okay, and this is the purpose of us propagating Buddhism. Đây là mục tiêu mà chúng tôi hoàng dương Phật pháp. Okay, I'm reminding all the left home people, all of us. Để nhắc lại quý vị, tất cả những người xuất gia cũng như những người tại gia. We are studying. We're studying Buddhism for one reason only. Chúng ta học đạo để một chuyện thôi, là để đắc thế giải thoát. Is in order to attain liberation. Okay. So when we talk about the way, the truth of the way, khi mà nói về cái đạo đế đó, cái sự thật về con đường của Phật pháp và đắc đến đi đến giải thoát đó, thì usually identify, especially most people identify the way as the eight proper, sagely proper way, paths. Thường khi mà nói về cái đạo đó, thì thường người ta đó, nghĩ là cái đạo là bát chánh đạo. Okay, the eight components, eight aspects of what the proper way should be. Thì đây là ba cái khía cạnh mà con đường theo đạo mà cái vị chọn đó, nó phải có đầy đủ mới gọi là đạo. It has to be replete with these eight characteristics
for it to be considered a way of liberation. Vậy bất cứ con đường nào quý vị chọn, theo ông thầy nào, no matter who, which master, which path you pick, whether it's Tantra, whether it's Chan, whether it's Pure Land, không cần biết quý vị chọn con đường nào, có thể là theo ông thầy nào không cần biết, quý vị có thể chọn thế thiền, như của con Ngân để thiên thiền, là Gu Yin, she likes Chan, but she never shows up on Saturday class, nhưng đều sáng thứ bảy bận quá, không nấu ăn, tại nó không thể nào mà tu thiền được. She's too busy cooking, therefore she can't do Chan. Okay, and there, whether you choose Pure Land or whatever, each single approach, each single teacher, the path he or she's leading you must be replete with these four aspects. Không cần biết cái vị theo ông thầy nào, cô nào, okay? Thì con đường mà họ dẫn cái vị đi đó, nó phải có đầy đủ 8 cái khía cạnh này mới gọi là đạo. It has to be repeated with these 8 characteristics for it to be considered the way, the Buddhist way to liberation, thì mới được gọi là con đường giải thoát, về con đường đi về giải thoát. We have a lot of some Chinese people here. We need a Chinese translation. Có một số người. The sound is not right yet. Okay, I repeat. Okay, let's record again. Okay, âm thanh có trục trặc kỹ thuật âm thanh. Không nghe được hả? You can't hear anything? Oh, the broadcast is no good. I thought it's like I'm not speaking properly. Okay, so what to do? Làm sao bây giờ? Let's not do YouTube anymore. So is this a computer thing or what? Are we recording in a different way? Can we superimpose the sound? We have to do it then. Yeah. Ignore it for now. Go translate. Please. And that's the spirit Mahayana, by the way. Even if there's one person who needs translation, we still translate, because the Dharma is for everyone, and we're sharing it. And therefore, part of waiting is to learn to be patient. Okay? Còn chúng ta tu là vậy, con đường ta tu vậy là mà ai có cần thông dịch mình thông dịch cho. Và có một người cũng thông dịch như thường. Tại sao mình ngồi đợi làm sao ấy? Đời là tập cái kiên nhẫn, tập cái nhẫn. Okay? There's a chairs over here. 4 people. Where is everyone? If they need translation, they're not here. They're in the kitchen. You want to go to the kitchen and translate? Oh, they're eating? Oh, they're cleaning up. Okay. You might need microphone. Sure, why not? No, why don't you use microphone then? Let's we slow down, it's no problem. Okay? Let's use the handheld microphone or something, huh? Okay? It turns out that we have some we need to translate into Chinese, so we need to translate into Chinese with the microphone, and that way those of you who wish to learn Chinese can learn Chinese. Those of you who don't wish to learn Chinese, tough luck. Chew your gum or something.
Have you got the first part? Explain the four, the ba chen dao. Those are, any approach, whether it's Chan or Pure Land or Tantric, any master who teaches people the approach to cultivation must be replete with these four aspects. Any methodology, in order for it to go towards, bring you to nirvana, has to be replete with these 8 aspects. So, 任何就是所有想要求道的人，他们都要学这个，必须要先了解这个八圣道，才可以最后到达涅槃。No, I'm stressing every single master, every single teacher 尤其是 who teaches cultivation needs to have these 8. Their approach has to be replete with these 8 aspects. 尤其是要教导这个的老师们。So what are they? Number 1 is proper views. Thứ nhất là chánh kiến. 第一个是正见。Number 2 is proper thoughts. Thứ nhì là chánh tư duy. 第二个是正思维。Number 3 is proper speech. Thứ ba là chánh ngữ. 正语。Number 4 is proper activity, proper karma. Thứ tư là chánh nghiệp. 第四个是正业。Number 5 is proper livelihood. Thứ 5 là chánh mệnh. 第五个是正命。Number 6 is proper vigor. Thứ 6 là chánh tinh tấn. 第六个是正精。Number 7 is proper mindfulness. Thứ 7 là chánh niệm. 第七个是正念。And number 8 is proper concentration. 第八个是正定。Okay. If you cultivate and you bring yourself to number 8, then you will unfold your transcendental wisdom. Nói cách khác, nếu như quý vị tu mà theo con đường này mà đạt tới cái số 8 là bát gọi là chánh định đó, thì quý vị sẽ mở được trí huệ xuất thế. 所以你如果能够修到第8个的话，你就可以开你的这个出世的智慧。Okay, so what is any question? Ai thắc mắc gì không? Now you know this is the way. Cái này là cái đạo là như vậy đó. Cái đạo là bát chánh đạo. So usually that's why most people know it as the 8 sagely path, 8 sagely way. Vì thường ta gọi đạo là bát chánh đạo vì vậy. 所以这是大部分人所说的所谓的八正道。Any questions? Okay, good. Then we can move on. Talking about views. The Buddha says there are 2 kinds of views. Đức nói về kiến, Đức Phật nói có 2 cái loại kiến. What's views? 有2种见。Okay, number 1, some of the gods and the humans, they tend to hold back. Một số cõi thiên, cõi nhân đó thì muốn duy trì lại. Okay. Number 2, some will overreach. Thứ nhì là có những người là quá lố. 中文是什么？占住，保守。Okay, they hold back. They're not willing to move. 所以第一种见是保守的见。They're not willing to change. 不愿意改变。Okay, and number 2 is that they are overboard. 第二种是过多的。Okay. 过偏的。This is a commonplace in the way of the views in the world. Cái thế gian này nó toàn như vậy, có 2 loại này thôi. There's only 2 kinds of views in this world. Only 2. Hold back or overreach. Buddha says. Đức Phật nói như vậy đó. Có cần muốn biết không? Nghe không? Phật nói là một người là thứ nhất á, loại người cách nhìn của họ nó là họ muốn giữ là thôi.
Cái thứ gì họ muốn bỏ hết tất cả. Okay, so what is those hold back? Những người mà duy trì là gì? They enjoy being, they delight in being, satisfied with being. Anyone like that? 所以有这个保守见的这些人，他们通常都是enjoy the status quo， 喜欢这个所有的现状。Delight in being, satisfied with being. Okay? Những cái người này người ta rất thỏa mãn với cái hiện tại. 就是Anyone happy here with the present? 就是安于现状。Wow, you guys are depressing. No one's happy with what you have right now. I'm so happy. This is more than I ever had. Yes? And when we teach a Dharma to them, stressing the liberation. Okay? Mà khi mà dạy những cái người này á, là cái con đường giải thoát đó. Okay? They don't believe it. They will not. They refuse to believe it. Thì khi nó bàn cho họ biết có một cái đường giải thoát là họ không có chấp nhận. 所以当我们跟他说法讲这个所谓解脱的时候，他们是不愿意相信的。Any questions? 有没有什么问题 Yes? Any questions? Ai thắc mắc gì không? That's one kind of view. Đây là một cái loại kiến, cách nhìn của cuộc đời. Okay? Number two. Thứ nhì, those who are overboard, okay? They are unhappy. They're ashamed, disgusted with their existence. Okay? And they prefer to annihilate it, to reject it. Okay? And that's why they prefer to destroy, annihilate what they have right now, the body they have right now. 所以，如果是第二种见，就是过于的这个，他们是过多于偏见的见，他们是比较对自己比较不满，常常会有问题。Cái loại thứ nhì là từ bỏ mình có, mình nói là rất là bất mãn vì mình có cái hiện tại của mình muốn xóa bỏ nó, hủy bỏ nó đi. Thì như vậy nó tự do hơn, nó không có còn khổ nữa. Okay? For example, there are many people who are depressed. Okay? Có những hàng người mà người ta chán đời. Okay? Thì thuộc loại thứ nhì. They belong to group number 2, have these views. Is that clear? 所以举例来说，很多有忧郁症的人，他们就是属于这样子，这个有这样子见的人。Có ai quen lại người như vậy? Can you know of someone like that? 你们有知道任何人是这样子的吗 ？1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. The 7, you guys are sick. Thế gian này nhiều người bệnh hoạn dễ sợ. These are not normal people. You know, the overreach people, they're not normal. Okay, they're severely depressed. Những hạng người này họ chán đời dễ sợ lắm. Okay? And you'll be amazed how many there are. And they just don't admit it. Biết bao nhiêu người như vậy mà họ không dám nhìn cái sự thật này. And most the rest of us is number 1. Và cái phần còn lại là những người mà rất là thỏa mãn với hiện tại mà không muốn đổi. Number 1 is the people who are satisfied what they have right now and they're not willing to change. 大部分的人都属于第一种，就是安于现状的人。When we tell them what you have is suffering, nói họ cái gì đang có, cái gì nghĩ là sướng đó, thiệt ra là khổ. When we tell them your job, your money, your what's so-called love and happiness right now is actually suffering, they will not willing to hear it. Nói họ cái vị, cái sung sướng của cái vị, cái đầy đủ cái vị, giàu có cái vị, thiệt ra là cái khổ. Thiệt ra là cái gông cùng. It's your fetters, it's your
it's your shackles, and they're not willing to listen. 这种 Then we 人 tell them get out, they're not willing to listen. Nói họ cái này thiệt là khổ, cái này thiệt là bị tù túng. Họ không muốn nghe. 所以，当你跟这些人说你现在所有的东西是束缚你、让你不快乐的东西，你的钱、你的所有拥有的东西，他们是不愿意相信的。So you see, the world is only have two views according to Buddha. Bởi Đức Phật nói chỉ có hai loại người thôi. Okay? Muốn bám vào cái hiện tại. Those are who hang on to what they have right now, the status quo. Okay? Họ rất thỏa mãn cái họ có bây giờ. Hoặc có người muốn xóa bỏ đấy. Okay? Hai loại người thôi. Okay? So you see, the people are very attached. Nói cách khác, họ rất là chấp trước. 所以，对于佛来说，世界上是分成为这两种见解的人。So there's two views and they're both wrong. They're both wrong. Okay, so then what's right view? No, Proper view. no, what's a proper view? We get to that. I'm glad you asked. A very good question. Ông hỏi nếu hai cái kiến này, cách nhìn này là sai, thì cái nhìn đúng là cái gì? What is the proper view? Anyone? Cảnh. Proper view là cái gì? Cái chánh kiến là gì? Nếu cái này nếu bảo thủ là sai mà mình bác bỏ hết tất cả cũng là sai thì cái chánh kiến là cái gì? What's the proper view? 他的问题是正见是什么呢？如果不是这两种偏见 Yes. What's a proper view? Anyone? So you see, the majority of the people's belief is erroneous. Nói cách khác là đại đa số những người, cách nhìn của một nhân loại nó sai lầm, đúng không? Because the majority of us, we're so proud of our job, of our money, our success. Đại đa số chúng ta ai cũng hãnh diện về cái sự thành công của mình, cái sự tiền tài của mình, your money, your family, cái tiền tài quý vị, gia đình của quý vị, yes, your fame, cái danh tiếng của quý vị, có nghe? Cái đó là yeah. And you see, it's not the proper view, and yet it's very difficult to deal with. Nó rất là khó mà giải quyết cái chuyện này. It's insulting. You tell them otherwise. Những người thành công, for example, yesterday I talked to a white collar professional, and and he's totally engaged in his profession. It's nothing else beyond that. Những cái người mà còn trẻ, ta đam mê, ta xây dựng cái sự nghiệp, của cải người ta, now looking for a wife, kiếm vợ nữa đó, yes, looking for love. So what's the proper view? Thì chánh kiến là cái gì? Okay, now you can read the Chinese for the Chinese. Okay, so what's the proper view? The proper view is number one, you never guess. Chánh kiến là cái gì? Đầu tiên là cái gì? Cái người có chánh kiến, the person who has a proper view, what? Is recognizes it is suffering. Thấy được cái khổ. 所以第一，有正见的人，他们是 You see it suffering, then it's a proper view. 他们是了解看到苦。Okay. If you see its accumulation, quý vị thấy là nó tập. Cái khổ nó chồng chất lên nhau. You see how suffering piles up on top of each other. It's called ji. It's called accumulation. Gọi là tập. Thì cái đó là chánh kiến. Can you see how suffering piles up on top of suffering? Thấy khổ nó chồng chất lên nhau là không? Can you see that? Okay. If you see that, then you have the proper perspective. Quý vị thấy được như vậy là chánh kiến. You see extinction. You see, yes, there's a way of nirvana. Nếu quý vị tin rằng có cái niết bàn, cái đó là chánh kiến. Then it's a proper view. If you believe there's a way to nirvana, that is a proper view. Mà quý vị tin rằng có cái đạo, thì cái đó gọi là chánh kiến.
所以即见苦是苦，集是集，灭是灭，道是道，也就是相信是有苦，而且苦是聚集起来，以及是消灭，是最终会寂灭，以及最终会入涅槃的，那就是有正见的。What else is a proper view? Cái gì nó gọi là chánh kiến? Yes, sir. You probably have a clue. What else is proper? You know it. What's proper? What's proper view? What? You see the Four Noble Truths, you see the proper view. That's correct. What else? What else are you supposed to see? That's proper. 另外，你还看到什么是正见呢？ Chánh kiến là gì nữa? See, this is why this is why the Chinese have an advantage over you, because the Chinese is the source of our Dharma. Người đọc tiếng Hoa là có lời lắm. Yes? Knowing the Eightfold Path is proper view. 了解这个八正道。 Very fundamental. What about good and bad? Hoặc là chánh kiến quý vị phân biệt được cái thiện và cái ác. 善恶呢？ How is that? If you can really distinguish what's good and what's bad, you have the proper view. Nếu quý vị phân biệt được thiện với ác đó, thì cái đó quý vị đừng có chánh kiến. 所以你能 You have to think in terms of good and bad. 能分别善与恶 và cái thiện. So far so good. Okay? You all have that, by the way. I know it's inherent in you. When you come to the temple, you want to learn the good way and want to stay away from the bad stuff, right? Những cái người như quý vị tới chùa đó, cái tâm quý vị là có chánh kiến ngay lập tức. Tại sao? Cái tâm quý vị tìm cái thiện và tránh cái ác. Am I correct? You come to the temple for the express purpose of learning about the good and avoiding the bad. That's a proper view. 所以你到道场来学会如何分辨与善与恶，也是正见的一种。Okay? And therefore, inherently you're saying that if you create good karma, you get good retribution. You create bad karma, you will get bad retribution. Nói cách khác, thì nếu như quý vị tin có chánh, có thiện, có tà đó, có thiện, có ác đó, thì quý vị hiểu rằng cái nhân mà thiện nó tạo ra cái quả thiện, nhân mà nó ác thì nó tạo ra quả ác. That the temple is supposed to reinforce that. Okay? 以及相信这个有善做善事会有善报，以及做恶会有恶報。 Okay? Anything? What else is a proper view? Cái gì là chánh kiến nữa? What? The 10 light actions. The ten good dharmas. Yes. 10 cái thiện nghiệp. 10个十善业. 十善业 Yeah. 十善法. 十善法 Okay? Like 五戒十善法. Okay? That's a proper view. 也是正见的一种。 Okay? Also, what's proper view is that what most people don't realize, there is this world and other worlds. Cái chánh kiến khác là quý vị biết không? Cái thế giới này chúng ta ở đây là chỉ một cái thế giới thôi, nó còn có nhiều cái thế giới khác. Actually, there's countless other worlds, by the way. Cái sự thật, cái chánh kiến là quý vị biết cái này chỉ một cái thế giới, cái vũ trụ này, trong vũ trụ này thế giới mình chỉ là một cái hạt cát thôi. Nó còn nhiều vô lượng vô biên. There's many more worlds. 所以还 That's 有 proper views. 还有就是我们不只有一个世界，除了我们这个世界之外，还有很多不同的世界。 Okay? What's another proper view? That you need to be filial to your parents. Một cái chánh kiến khác là phải báo hiếu cho cha mẹ. That is a proper view. You're not supposed to abuse your parents. Mình không thể nào xài xẻ cha mẹ mình. Mình phải báo hiếu cha mẹ mình. You're supposed to pay back to your parents. Mình trả hiếu lại cho cha mẹ mình. Trả cái ơn của công ơn nuôi dưỡng của cha mẹ mình.
Okay? Any questions about that? 另外的 By 就 the way, 是 I think few Westerners think like that. Am I correct, Tex? No? Many Westerners think like that? Many Americans think like that? I grew up in a French culture, French literature, and it's not prevalent. Okay? Maybe in this country, but I know French literature never is mentioned that you're supposed to be filial with your parents. I'm serious. That's how I learned. And I know that because it's translated into Vietnamese. The Vietnamese literature is usually influenced by the French. So it's about enjoying and follow your emotions and having a good life, good feelings, love and so on, but never about being filial to your parents. That's peculiar because French people are not so bad about that. French people appreciate their parents. See the parents? Yeah, Yes, they do. But it's not. There's a difference here. You appreciate your parents, but in the Asian culture, Buddhist culture, actually actively pay back to our parents. Cái khác biệt người Tây phương. You understand the difference? Asian culture, we actively do something to pay our parents, pay back to our parents. Whereas Western culture, they may appreciate their parents, but they don't actively do things to pay them back. Am I correct? no, a lot of people do. Really? Okay. I stand corrected. Okay. 所以最后一点，还有另外一点，就是要孝顺父母，那也是正见的一种。那尤其是东方人比较跟西方人比起来，东方人对这一点做的比较勤，比较着重于孝道。Okay, and finally, what's the most important proper view? Một cái chánh kiến khác là gì? Okay, there's a few more. I give you a couple more. Có hai cái chánh kiến khác quý vị phải cần nhớ. What's a very important proper view? 最后还有另外一个是什么很重要的正见呢？ Okay, chánh kiến khác quan trọng là gì? Yes, sir. Impermanence. Impermanence, vô thường. Yes, that's correct. Okay, nothing lasts forever. Nothing in this world lasts forever. Không có cái gì mà nó tồn tại lâu dài hết, vĩnh cửu hết. Okay, better to go to Western Bliss Pure Land. Tốt hơn là lo chạy về Tây phương cực lạc đi. 所以他说是没有永恒的。That's the proper view. The proper view is that you should seek 无常， liberation by transferring to a different world. Okay, that's the easy way to attain liberation. Cái chánh kiến là quý vị phải tìm cách giải thoát, mà cách giải thoát dễ nhất trong thời đại, especially in this Dharma ending age, nhất cái thời mạt pháp này, chứ còn mô pháp, sử tại. Okay, 比较容易往生到极乐世界。Translate that. 所以重点是无常，所以你应该要尽量的想办法得解脱，以及想要往生西方极乐世 muốn 界。 đắc giải thoát dễ nhất, tương đối dễ nhất là tìm cách vãng sanh Tây phương cực lạc. Okay, that's a proper view. Okay. Anything else? 还有呢？ Okay, so these are the proper views. If you understand these things, then you have the proper views. Quý vị hiểu được như vậy là quý vị có chánh kiến. So far so good. And I see most of you have proper views. Đại đa số quý vị, tất cả quý vị, I can see that most of you, well, maybe one or two, except for one or two. Trừ một hai người thôi. 我可以看到大部分人，你们大部分都是有正见的，除了一两个以外。And we will not name those one or two individuals. Mình không có nêu tên ra. 我们不要把名字报出来。I'm not looking at anyone. They không nói tới ai hết. Oh yes, okay. All right. Number 2, chánh kiến, okay. Proper views. Number 2, proper thoughts. Thứ nhì là chánh tư duy. 正思维。 What's proper thoughts? It's also called proper aspiration. Hoặc là cũng gọi là chánh ao ước, cái chánh chí. 又叫做正智。 Or proper
discernment hoặc là chánh phân biệt. 或正分别， Okay? Or proper awareness hoặc là chánh giác. 正觉。 So what is it? What is this proper thoughts? Cái chánh tư duy là cái gì? 所以这个正 Let's 思维 check 是 if 什 you 么 have 呢 these？ proper thoughts. Mình check ngày nay mình coi thử cái việc có đúng chánh tư duy là không. Tell me how your thoughts, what do you think about? Quý vị nghĩ về cái gì? Lily, what do you think about? See? Yeah. Sao bây giờ? Hả? 积极向上。 Chi- Rigorously to move forward rigorously. 怎么说呢？积极 Towards 向上。 towards 积极是什么意思？积极 is like very active. Actively, Very actively, rigorously. actively ascend. Rigorously ascend. Okay. Moving towards your goal. It says she wants to keep improving. How old are you? 老师问你几岁？ Bà này bà nói tôi muốn tích cực mà tiến bộ. Thì hỏi bà năm mấy tuổi rồi? That's a proper thinking. Càng lớn tuổi và càng tiến bộ. The older you get, the more you have to make progress. Because time is of the essence. Because time is running out. Thì giờ nó hết rồi. 所以师父说那是正见，因为就算年纪越大，也是要进步。 Càng ngày now you more pressed for time. Càng ngày nó càng cấp bách. Okay. Don't be like the Pure Land people. Đừng như những người tu tịnh độ. What do they think? They say, I don't care. I'm going to go to rebirth anyway. Những người tu pháp môn tịnh độ như cái ông nhập chưởng này đó, ông nói là đâu sao đâu, trước sau tu vãng sanh mà. It doesn't matter. Huh? Right? I'm going to be reborn. Trước sau tu được vãng sanh. Phải không phải Quảng Ngân? Quảng Ngân, see, Gojin says, I'm going to be reborn anyway. So what's the worry? So Jin Xiang said, of course, I really hope that it's the case. Nhưng điều đó vẫn chưa đủ. Cái đó vẫn chưa đủ. Tốt hơn nữa là mình phải tiếp tục mình tu. Mà cô đang làm như vậy, cô không nói thôi. Mình tiếp tục tu để làm cái gì? The proper thought is that you continue to make progress. Why? Ngay những cái người mà tu pháp môn tịnh độ phải tiếp tục tinh tấn. Those of you who practice the Pure Land Dharma door has to be even more vigorous, even when you're older. Why? Because it affects your rebirth chances as well as your rebirth grade. Tại vì cái tinh tấn đó nó ảnh hưởng tới cái việc vãng sanh của quý vị, cũng giống như cái phẩm vị của quý vị. You know, right now is the best time to improve on your rebirth grade. Okay? Hiện bây giờ này là cái lúc mà tốt nhất để quý vị tăng cái phẩm vị của mình. Dễ nhất. Qua bên kia nó khó hơn. When you go to Western Bliss Pure là much harder, much slower. Nó chậm hơn nhiều. That's why Ru-Ching is correct. You have to be vigorous. That's the proper thoughts. Thành bây giờ cái cô này, cô nhập thanh, cô nói rất là đúng. Mình phải tinh tấn bây giờ. That's a proper thinking. Okay? Excellent. 所以说 I didn't think of that. 正思维就是说，就算你会觉得，就像你修净土，如果你会往生，你还是要继续努力，可以增加你的这个品跟。What's another proper thought? Những tư tưởng khác là gì? Đúng là gì? What's a proper thought? It involves, okay, that you have no desire. Minimize the desire. Thiếu cái dục. 另外一个正思维就是无欲觉。不是少欲。即为无欲。 That's a proper thought. 就是少欲的意思。Bớt cái dục đi. Okay? Bớt cái giận đi. You reduce your anger.
减少你的嗔。 Okay? Reduce your thoughts of harming. Bớt những cái tư tưởng mà muốn hại người ta. 减少想要伤害别人的心。 No matter how angry you are, you will not indulge in harming others. Mặc dù có giận bao nhiêu đi nữa đó, cũng không được hại người khác. That's the proper thoughts. 无论你如何的生气，你都不会想要伤害别人。 Okay? What's another proper thought? Những cái tư tưởng khác, tư duy khác là ra sao? Tốt là thiện là chánh tư duy là sao? Helping others, help others, giúp người khác. 另外一个就是帮助别人。 Is that correct? Help others. Okay, what's another proper thought? Take a loss. If you want to help others, you have to take a loss. Giúp người khác thì phải chịu thiệt thòi. You really want to help, you have to be prepared to take a loss. Thiệt sự quý vị muốn giúp thì phải chịu thiệt thòi, không cách nào mà lợi hết. There's no way to help others and gain at the same time. It's not possible. Giúp người ta là phải chịu thiệt thòi. Không cách nào khác, there's no other way. 再来就是要 Okay? Is it clear? That's a proper thought. Mình sẵn sàng chịu thiệt thòi để giúp người ta. We are prepared to take a loss in order to help others. 就是当你想要帮助别人的话，你一定要 If you have that kind of proper thought, it's very liberating. Nếu quý vị mà sống và còn nghĩ được như vậy, quý vị cái bao nhiêu gông xiềng nó bứt ra hết. You free, you freeing yourself from so much of your pettiness. Quý vị bớt cái nhỏ nhen, cái bần tiện của mình. Tại mình sẵn sàng chịu thiệt thòi để giúp người khác. Yes? 就是你要愿意吃亏。 That's a proper thought. 你如果能愿意吃亏的话，你才 The reason I 能 tell 够。 you that, lý do thầy nói như vậy, because every time I look at him, that's what he reminds me of. Lý do thầy nói cái gì như vậy là tại vì mỗi lần thầy nhìn tới cái ngài Tiến Hóa, ngài chỉ thấy thầy chỉ thấy ngài như vậy thôi, là sẵn sàng chịu thiệt thòi để mà giúp người khác. You know, by the end of his life, he was so sick. Quý vị biết trước khi mà ngài chết, ngài bệnh không thể tưởng được. You know, because his entire life, cuộc đời ngài gặp ai là chữa bệnh người đấy. Every time he sees someone sick, he takes the illness from them. Ngài thấy người ta bệnh, ngài chữa bệnh người ta, mà chữa bệnh người ta là lãnh cái bệnh người ta. Every time he saw a sick person, he healed them. In order, so he took on the illness. So by the end of his life, he was so sick. Okay? Trước khi mà ngài sắp chết, ngài hấp hối, bệnh không thể tưởng được. And guess what? His disciples said, "No, Master, we love you so much, we need you, don't go." So he can't go. Rồi khi mà ngài muốn chết, ngài muốn đi, thì đệ tử của ngài xuất gia, ngài nói, "They're left from people, disciples, by the way. They take incense." Mấy cái đệ tử, nhưng phải quả ngân, như cô Hằng Lượng đó, lấy they take the incense and they stick in their arm. I know this is so Chinese. 所以师父说，宣化上人的弟子， Con có làm không Quảng Ngân? 他会拿香放在那个手，去烧他的手里面。 cái bài này là quả. She's a Guo generation, by the way. Bài này là đệ tử Ngài Tiến Hóa. She's a disciple of Master Hiển Hóa. Giơ tay qua. Đã chấm hả? Thầy chưa chấm được chấm nào. I'm so embarrassed. She says she can do 3. Right? I haven't had one yet. Nó đau dễ sợ. It's very painful. Nó đau dễ sợ. It's so painful. Yes. Aloe vera. Đồ nít. Bởi vì cái đồ nhảm chấm để đau, để chịu đau, mà lấy aloe vera chích vào cho nó khỏi đau. Vô duyên lãng xẹt. Đúng không? Mình chấm này để mình chịu đau, xong lấy sức lên cho nó không đau. You know, a nun told me that, you know, you're a master now, so you should have 9 scars. Okay, lúc mà thầy thọ đại giới đó, sư cô nói thầy là biết bây ông là làm sư rồi, phải đục 9 cái lỗ trên đầu á. You see, 9 holes. You see here, 9 holes? No.
Oh, they heal already? 师父说有一位比丘尼跟他说，他头上应该要有9个那个。Yeah, they take these the cone incense, stick it and they burn, they leave it here and they burn. 香巴. Nó có 3 cái mà 9 cái loại hương mà nó giống như cái kẹo Hershey's Kiss but smaller. Okay? Để lên đầu, sắp lên đầu and they burn it. 9 of them. It's because all Chinese monks do that. Vietnamese Chinese monks, they do that. As an offering to the Buddha. 他问说为什么要有香巴 Okay? Người ta đốt cái đầu làm thẹo đầu là để mà cúng dường cho Phật. Quý vị biết chuyện đó không? It's an offering to the Buddha. 就是供养佛代表你的牺牲。But we monks, we don't burn fingers. We need all 10 fingers to work. So that's why we burn our head. It hurts a lot more here, by the way. It's a very sensitive area. Okay. Cái đầu, lúc quý vị đốt cái đầu, nó đau dễ sợ lắm. It hurts tremendously. I'm told. So what happens is the monks, after they become fully ordained, okay, you novices don't have to worry about. Quý vị mà Sayini đừng có sợ. Only after in a few years when you become ordained, that's when you burn your head. We burn your head. Sau khi quý vị thọ đại giới mới chích, mới đốt. Don't worry, we prepare you. Đừng có sợ. Okay? And so after I became fully ordained, a nun told me you should burn nine places. And don't worry, I have aloe vera. In order, it won't hurt at all. I said, no, it still hurts. Forget it. Sao? Đó là dùng cái thân mình mà cúng dường cho Phật. So what the symbolism behind it is that you use your body as an offering to the triple jewel. Okay? 所以做这个动作的代表就是对一个供佛的一个，就是你所谓的牺牲你自己的身体来供佛的一个表现。为什么是9个洞？ I don't know why 9. Maybe the more the better. 师父说他不知道。 Thầy không biết tại sao 9, thầy không hiểu. Thầy không hiểu 9, chắc là 9 tam bảo của tam thế đó. Okay. The triple jewel of the 3 periods of time. And you can add 10 directions. You do 90, you 代 do 表10 directions. 三宝在3个不同的时期，所以是9个。Cái này 9 là tam thế, thấy không? Tam bảo của hiện đại, tam bảo của quá khứ, tam bảo của tương lai. Ok? Không, 9 cái tam bảo của tam thế đó, 3 cái thời, tam bảo của quá khứ, hiện tại và tương lai. Ok? Và nếu vì muốn sang nữa cúng thập phương tam bảo luôn nữa. No, I said, if you really want to go all out, do the 3 periods of time in 10 directions. There will be 90 of them up here. Cái đồ thành cái rổ luôn. Can you see 90 of them on your head? And that's a real monk. Cô nói mà thiệt sự là ông sư. She says, wouldn't that make you become stupid or go crazy? Cô hỏi, ủa, có đốt nhiều như vậy khiến cái vị trở thành điên hay là khùng hay là ngu là sao? No one has ever tried it. Chưa ai thử đó hết. Chưa ai hết, 90 lần. No one ever burned. As far as I know, in the history of Chinese Buddhism, Vietnamese Buddhism, no one ever tried 90 times. Chưa ai đốt từ 90 lần hết. Yeah. Ai? Thì mấy bà điên mà cùng. So what happens is, after you become fully ordained, you burn
burn you burn incense on top of your head. And sao thì nhắc quý vị, những cái người mà người sắp được thọ của túc giới, I'm reminding those novices when they become fully ordained, that's nine burns. Okay? So that's what after full ordination. But in Master Shenhua's case, okay, he says it hurts too much. I have to go. Thì Ngài Tiến Hóa Ngài nói là cái thân thể ta nó đau dễ sợ lắm, thầy phải đi. It's time for me to go. So one his disciple, một cái người đệ tử Ngài Tiến Hóa, he says, Master, if it hurts so much, let me shoulder your pain for you. Có một người tình nguyện nói, thầy ơi thầy, để con lãnh cái đau của thầy cho. I don't know whether a left-home person or lay people is not clear. Không biết người đó là tài gia hay xuất gia. So Master Shenhua, are you sure? Ngài Tiến Hóa là con chắc hay là không? And I said, yes, Master. The man said, yes, Master. I'm sincere. So Master Shenhua said, okay, here's my pain. Thì Ngài Tiến Hóa mới truyền cái đau của Ngài qua ông kia. Ông kia xỉu luôn. And the man almost passed out. 所以宣化上人要离开的时候，他的弟子不愿意他离开，所以就说要替他受苦，所以就把这个报师父的恩，要报师父的恩。So he really passed out. So he said, "Oh, this is too much. Stop." 所以他差一点昏过去。đau quá, thôi, ngừng lại đi. 他说这太痛了。Master Shenhua, this is my editorial comment. Master Shenhua said, "But I'm not done yet." They khổ như vậy đó. So after that, because then people tell each other, and no one ever dare offer him again. Không ai dám tình nguyện đỡ cái đau của Ngài. So what did they do? So what's the next thing they do? Tiếp tục họ làm gì? Now the nuns invented taking incense, these incense sticks, okay, and stick it on your arms. Thì mấy sư cô đó, đệ tử xuất gia của Ngài Tiến Hóa, mới chế là lấy cái hương này đâm vào cái tay mình. They hold it like this, and it actually swells up. Nó phồng lên. So it has rows like buttons, như mấy cái nút vậy. 所以之后的比丘尼他们就决定，他们不愿意，他们就用另外一种方法，就是把那个香烧在手上。đau một tí xong bỏ cái aloe vera thì nó bớt đau. 然后就放那个芦荟在上面。là toàn bỏ aloe vera. 因为听说会比较不痛。They put aloe vera. Okay, so that's what they did. That's why. So these nuns, they have scars. They can show the scars. It's like the whole row of scars right here in this whole area. Họ tu như vậy đó. Okay? I don't know how we got to pain. Yes, sir. Don't you think they should be discouraged doing this kind of stuff? Discouraged? To discourage this kind of stuff? Why should you discourage it? You don't approve of it? No. Okay. Ông này ông hỏi làm sao mình không nên khuyến khích người ta không nên làm như vậy. Thầy hỏi ông không nghĩ cái gì nó tốt sao? You don't. Who thinks it's not a good thing to do? Please raise your hand. Ai nghĩ cái chuyện này nó it's barbaric? Ai nghĩ cái chuyện này là không nên làm? 刚刚那行为是不是好的行为的举手。如果你觉得 Yin says she disagrees with you. He says it's okay. You disagree. Anyone disagrees with the fact we should be burning, mutilating yourself like that? Two people. 觉得不同意这样做法的人举手。Không đồng ý, không nên đốt như vậy. No, đồng ý. So, 4. Chinese, Vietnamese, American, and I don't know. Yeah. Okay? Why not? Tại sao không đồng ý? 为什么呢？为什么不呢？ Why not? Tại sao không đồng ý? Ru Jing, 为什么？不要了。
nói là cái tâm mình thôi chứ còn đâu cần phải từ đày đọa. There's no need to torture yourself like that, right? That's what she's saying. It's not necessary. Okay? Đồng ý không? No? No, it's a form of paying off their debt with the karma. If you go like crossing the lake, you have to endure the pain. 他说是还债的，也是还债，用这方式来还债，就如同打坐一般。I'm not sure it's a good comment. Cái này giống như là mình ngồi xếp bằng mà nó đau chân vậy đó. Mà thầy nói cái này nó không có tốt cho cái chuyện ngồi xếp bằng. 师父说不确定这是不是一个很好的解释的方法。I think it's primitive and weird. Weird? Yeah, it's weird and it's primitive and it's unnecessary. Yeah. It's scarification. Yeah. Let's see. People are proud of their scar. I would not scar myself. Yeah. You think so? Yeah, it's kind of barbaric to really mutilate yourself like that, right? What's the point? Tại sao mà tự đày đọa mình như vậy? Tại sao vậy mọi người? Excuse me. Tại sao vậy? She said it's the vows. It's vow power. It's not self-mutilation. It's not self-torture. Cái này là cái nguyện, đúng rồi. Không phải tự đày đọa. It's not self-torture at all. They don't look at it self-torture. They look at it as a vow. Okay? Even though she doesn't do it, she knows it's only a vow. Mặc dù cô còn không biết là không làm, nhưng để cô biết cái đó là cái nguyện người ta. 他说是愿力，他不是在自残。Yeah, sure. It's not for everyone. Absolutely. I used to agree with you. I used to think that it's not right. Honestly, I thought it's barbaric. Okay? And nhập lại. Yeah. So for example, second patriarch cut his arm to seek the Dharma, right? 神光。所以举例来说，像神光祖师把他的手臂砍下来来求法。Okay. Ông nhị tổ đó, đây là ông nhị tổ đó. This is 是另 second 外一个 patriarch. 例子。Chặt cái tay đó nha. This is worse than burning yourself. Did he really cut his arm off? Yes, he cut his arm off. Okay, thực sự he didn't. Back then there's no 42 hands and eye. Hồi đó không có thủ nhãn này. Thành là mất tay không sao hết đó. It's okay to only have one arm. Nowadays, we need two to do mola. Okay, if you cut this arm off, how are you going to do mola? Huh? You see, so that's a good excuse not to cut your arm. Thời buổi này mình nên cắt tay như vậy. I agree. So it depends on the times. Yes, sir. 41 only? No, you only have 21 because one arm is missing, so you lose half of it. Bởi vì theo mất một tay là mất một nửa, còn 42 là còn có 21 à. Now you have 21 left. What are you going to do? So when you cut the left arm, then you have no money. Nếu mà quý vị chặt cái tay trái thì không có tiền. Okay? You notice that? You cut the right arm off, then you cannot heal people. Mà quý vị chặt tay phải thì không thể nào chữa bệnh người ta được. Okay? So, coming back, I used to agree with you. I think it's barbaric. I used to think it's barbaric. Okay, because I adopted a Western perspective. I feel it's too barbaric to burn yourself and stuff like that. It's nonsense. Okay, it's not necessary because it leaves a mark that bothers me. Okay, thầy cũng thích nó. Thứ nhất, lúc trước lúc thầy còn trẻ, thầy nghĩ đó là nó hơi
Là thầy không thích là tại sao này, là nó cực đoan quá. Tại cái người Tây phương theo cái cách nhìn người Tây phương, cái đó là tự đày đọa mình. Ok, thầy không hiểu. Ok, nhất là nó còn lại cái vết. What bothers me, part of the thing that bothers me, it has a mark. If you practice Mahayana is markless, why do you need a mark? Nếu quý vị biết cái đại thừa này, ta sân Phật giáo是无相. Ok, cái đại thừa là vô tướng. Rồi quý vị tạo cái tướng làm gì? Why do you create a mark? What for? That bothers me. 是否意思？但是我佛教是无相的，为什么有必要有这样留下这样的疤痕？ hết đó, mới gọi là cái pháp tu. Chứ còn nếu mà cái pháp tu người ta thấy thì đâu gọi là pháp tu. Okay, so it bothers me. But nowadays, now I have a lot more disciples. Thời này bây giờ thầy có nhiều đệ tử hơn tí. I'm learning to be more embracing. Bây giờ thầy, bây giờ thầy bao dung hơn một tí. I feel it's okay. It feels okay. Depending, if you do it with sincerity, it's a good thing to do. For example, Patriarch Xu Yun burned his finger. You notice that? Thành đối bây giờ thầy lớn tuổi, thầy mới hiểu hơn một tí. Thầy mới hiểu là chẳng như nhìn cái gương ngài Hư Vân đó, ngài lấy ngón tay phải này, ngài quấn vải để dầu nó đốt, để nguyên mà đốt á, Xu Yun á. 所以你如果有诚心发愿的话，其实我觉得不像以前，我觉得这是不好的事情。So it doesn't matter. Why do you have to judge whether it's bodhisattva or non-bodhisattva? How do you know that a layperson is not a bodhisattva? How do you know these women are not bodhisattvas? We don't know that. There's no need to judge. Is it clear? Let go. There's no need. So you need to learn to be more embracing, more accommodating, okay, more open-minded, and say, okay, that's what you want to do. That's your life. Not for me, but if you do it, that's fine. Is that clear? There's no need to stop them. Does it help? No, it doesn't help. Give me a few weeks, my friend. Thầy nói bây giờ thầy nghĩ cách thầy nghĩ thầy là khác. Hàng như ngài Hư Vân đó, là ngài quấn cái vải, ngài đốt ngón tay nè, không có chặt ra, ngài đốt luôn nha. Nó đau dễ sợ. This is very painful. You burn it right here when it's still attached to you. It's a lot more painful than cutting it off. Đau dễ sợ đó. Okay? And then text says, but he's a bodhisattva. Như điều ông này nói, ông đó là người Bồ Tát mà. Nói yeah. Thầy hỏi ngược lại, làm sao quý vị biết người ta là Bồ Tát, là A La Hán, người phàm phu mình đâu có cần biết đâu. Người ta làm chuyện người ta. Mình không làm chuyện của mình. You don't want to do it, that's fine. But if others want to do it, it's okay too. There's no need to stop them. Không cần phải chặn người ta. Ta muốn làm kệ người ta. Cái nguyện vọng ta làm như vậy để ta làm. If they wish to make a vow, this is their practice path. There's nothing wrong with it. It's okay. Họ muốn hy sinh như vậy, kệ để cho hy sinh. Yes. Okay, Goyin here, watch, cô Quảng Ngân cô đọc báo. Goyin watches the news. She noticed that the Tibetans immolate themselves, and she said up to now it's around 120 monks and nuns. Hiện bây giờ khoảng chừng hơn 120 người đó, 120 người từ hỏa thiêu, từ đốt lấy. Okay, cái đó tốt hay là xấu? Is that okay? Is that okay? Nên là không nên? Huh? Especially monks and nuns. I don't know about lay people. Okay, lay people, I can't touch you. Những người tại gia thầy không biết. Frankly, you lay people have different rules. Những người tại gia cái gì có cái lề luật khác thầy không biết đâu. You have different aspirations. But for monks and nuns, is it okay for monks and nuns to immolate themselves? Người xuất gia có nên đốt như vậy là không? Not because of politics. Nếu như quý vị làm như vậy vì chính trị thì không nên làm. If you offer it to the triple jewel, it's okay. But you do it because of politics, it's not a good thing to do.
Okay? Đối với thầy, nếu cái vị làm đó mà để cúng dường ở Tam Bảo thì làm được. Mà nếu làm đó để mà vì làm chính trị đó thì không nên làm. Cả tại người xuất gia không nên làm chính trị. You know, I have proof for this. Cái này thầy nói có bằng chứng đàng hoàng. Thầy nói cái lập trường này, my standpoint has a basis in the sutra. Cái này trong kinh đàng hoàng nói. Yes, xin. Yes, please translate. You didn't get it? Okay, go ahead and translate. I wait. So the story was the Venerable Xing burned his 虚云老和尚烧了他的那个手指，所以师父的意思是，但是 text 说他是菩萨，所以是不一样的。那师父意思说，我们是不需要看他是菩萨还是不是菩萨，我们就是别人个人的自己的想法，我们不需要去批判他们，这样子。对，批评他们。然后果因就说是这个有些很多出家人他们都会自焚，那这样是对还是不对的做法 ？And we said that for lay people I don't know, okay, but for lawful people they should not. 所以如果不是出家人的话，师父说我不知道，但是如果是出家人的话，是不应该这样子做的。Okay, they should not if it's because of politics. 尤其是如果是为了政治的因素的话。Okay, and I asked, what is my basis for that? 那所以你们我的。các biết không? Trong kinh đó, in sutra, one day in the sutra, one day the bhikshus were discussing. Từ xưa đó, lúc Phật còn tại thế đó, có hai cái người tỳ kheo ngồi để bàn chuyện. Okay. They talked. They said, King Bimbisara and King Pasana Nadi, they are big kings, and I wonder who is a better king. Thì hai cái tỳ kheo họ bàn, họ nói là ông vua này với ông vua kia đó, hai vua Ấn Độ đó, họ không biết người nào giỏi hơn, người nào giàu hơn, người nào mạnh hơn, người nào có tài hơn, người nào có của cải nhiều hơn, đất người nào lớn hơn, người nào có thế lực hơn. So they're comparing the army, they're comparing the wealth, they're comparing the power, they're comparing the contribution. They're comparing these two kings. So the bhikshus are arguing about each other. Hai cái ông tỳ kheo nó cãi lộn với nhau. 所以这个经书上说有两个 king， 有两个国王。Bimbisara, I don't know what's the Chinese for it. Okay. 对，有两个国王，然后有这个的故事，然后有两位僧人，他们就在辩说哪一个国王是比较有力、比较强的、有势力、比较强、比较richer, okay? 比较强大的。And so they're arguing, and the Buddha happened to walk by. Đức Phật mới đi ngang. And guess what? The Buddha said, "What are you talking about?" Đức Phật mới hỏi, các con nói gì vậy? So the bhikshu said, "But Your Honor, good thing you stopped by. Can you tell me which king is more powerful?" Thì ông tỳ kheo mừng lắm, thấy Đức Phật mừng lắm mới hỏi là, Đức Thế Tôn đi ngang, tốt quá, quý quá. Tụi con không biết là ông vua nào có thế lực có mạnh hơn. 所以佛刚好经过，然后就问他们在说什么。So please, Your Honor, one clarify for us. Which king is more powerful? What did the Buddha say? Đức Phật trả lời sao? These are his words. Phật trả lời như vậy. He says, "You bhikshus have no business worrying about politics. It should be left to lay people. You bhikshus may not do it. Should not do it." Thì Đức Phật mới trả lời là các con là người xuất gia, những cái chuyện thế sự này á, để cho người ta tại gia họ lo, các con không được nói về chuyện chính trị. 所以佛正好经过，他就问佛说：“那正好佛说你们在吵什么？”他就说：“可不可以请你问佛说，请你告诉我哪一位国王比较强？”结果佛就跟他们说：“你们比丘们是不应该去谈论政治以及支持政治。”
Okay, so thành ra cái chuyện người Tây Tạng đó là những cái nhóm người đó là họ thầy không đồng ý với họ, nhưng người xuất gia thầy không đồng ý với họ. Yeah, I think that ngay ngài Đạt Lai Ma cũng không đồng ý. It turns out I disagree with these people immolate the Tibetan monks and nuns who immolated themselves. That's just my personal stand. It happened. The Dalai Lama also happened to state so. That's why he said you should stop doing that. Okay, it's not a good thing for Tibetan Buddhism. Okay, tại cái tai tiếng cho cái Phật giáo Tây Tạng nó không tốt. It's not good for Tibetan Buddhism at all if they do that. Thì họ tranh thủ những điều nó đi ngược lại cái lời dạy của Phật. Yeah. Thì không nên tranh, người xuất gia không nên tranh, vô tranh. So what happened? Jin Chiang says, I feel for them because they're fighting for their beliefs of their own country, for their people, and I agree. I sympathize with that. Okay. Để hiểu một phần là mình phải tranh đấu cho cái dân tộc của mình, cho quốc gia của mình, cho cái tôn giáo của mình. Cái đó là chuyện đáng phục. It is commendable. They're willing to do that. Okay. Unfortunately, the Dharma we practice, the 8 sagely paths. Rất tiếc là cái bát chánh đạo này nó đã khuyên là không nên tranh. Okay. To fight. Non-fighting is a proper thought. Fighting is the improper thought. Going back to number 2, proper thoughts. Fighting is improper. Okay? Tranh giành là một cái tư tưởng nó không có đúng. Bất tranh, vô tranh mới là tránh tư duy. So non-fighting is proper thought. Is it clear? Okay? 师父说这个清香他是说，很多他觉得很多僧人们他们是为了国家，他们才会做这样子，就是他其实很同情他们，但是如果师父说，如果你要修八圣道的话，不争才是真正修八圣道的方法。You know, for example, if the problem in Taiwan, for example, some countries like Taiwan, where they force everyone to do military service, 像有些国家，像台湾，他们就是要求每个人都要当兵。每个男人都要当兵。What is it? 入兵 or 当兵。当兵 Okay, and that's even leftful people must enlist. 就算是出家人也必须要 họ bắt những người đàn ông đó, đều phải đi lính hết. Ngay người xuất gia phải đi lính. I have a problem with that. Okay. 对，我不同意这个做法。Yeah, it's difficult. Yeah. Phải bắt đi lính như thường, người họ không có miễn. Quý vị phải biết cái xứ Mỹ nào nó họ rất là phóng túng, rất là khoan dung. So you have to. I bring it up to tell you how lucky we are to be in the U.S. because there's no such constraints, requirements in the U.S. We're very, very lucky. Okay, a very liberal country. We're very, very fortunate. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, you want to translate that? No, I already did. Number 3, proper speech. Chánh ngữ. 第三正语。What is proper speech? Chánh ngữ là gì? You do not commit the false speech, violate the false speech precept. Chánh ngữ thì quý vị đừng có vọng ngữ, đừng có lưỡng ngữ, đừng có ác ngữ, đừng có nghĩ ngữ. Okay, meaning that you don't lie, you don't have double tongue, you don't use coarse speech, you don't use frivolous speech. That's what the proper speech is.
所以意思就是又做正言，就是你不两舌、不妄言、不恶口、不绮语等。Okay, is it clear? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Number 4, proper activity. Thứ tư, chánh nghiệp. 第四为正业。What is the proper activity? Can you guess? Quý vị biết, có ai đoán được cái chánh nghiệp là gì không? 正业的意思是什么呢？ What's the first thing that comes to mind? What's proper? What's proper activity? Not killing. 不杀。Okay? 不杀生。 Vô sát. Cái rất là quan trọng. Don't kill. No matter what, do not kill. Do not harm. Đừng có. Before just the thoughts. Now physically, you actually are killing. You actually are harming with your body. Okay? Cái này hồi nãy mình nói là không sát là chỉ cái ý thôi. Còn cái này là cái thân mình. Thân nghiệp này là mình không được hại người ta, không được giết người ta. Questions? Ai thắc mắc gì không? Do not kill. It's very important. That's the first rule in Buddhism. Việc đầu tiên hết Phật giáo mình là đừng có giết. Okay? First thing you learn, don't kill. Đừng có giết người ta. 无论如何就是不杀生、不伤害。 Okay? Yes. She said, my mind is not intent on killing, but my body kills. What to do? Cái thân thì nó giết, thì ra cái ý nó không muốn giết. Thì sao? Chuyện gì xảy ra? What happens? 他的问题是我的身体，我的心是不想杀，但是我的身体想会做，他做了这件事情，那怎么办 For example, ví dụ, for example, you don't mean it, but you step on a cat, a lovely cat. 所以举例来说，你不是 And you squash it to death. 你并没有想要杀，但是你不小心踩死了一只猫。 Mèo nó chết bẹp nó luôn. Okay? So you kill even though you don't intend to. Mình giết con mèo mình không cố ý giết. 所以你杀了，但是虽然不是你的初衷，那怎么办？ Ý con ân như vậy phải không? So what happened? Khi mà làm như vậy con mèo You remember when you do that, the cat will do a very desperate meow and then he dies. And then what happens? Chuyện gì xảy ra hả con ơi? Nó trở thành con quỷ mèo. It becomes a cat ghost. 所以当这件事发生的时候，你会听到猫的惨叫，然后你知道那个猫会怎么样吗？它会变成一只猫的魂，猫鬼。 And what does he do? Nó đi theo con Ngân suốt đời luôn. He's gonna follow Gu Yin. 就会跟随着果因 Until she dies. Nó theo mình cả đời chừng nào nó lấy mạng rồi xong. Until you pay back. Until she pays with her life. 直到他把债偿还完为止。 Mặc dù mình không cố ý nhưng đều mình phải trả như thường. Even though you have no intention to kill, you still are liable. Okay? Cái đó là mình vẫn tạo cái nghiệp như thường, phải trả nó như thường. 所以就算不是你的意思要杀，但是这个债还是要还。 Theo mình lại rồi. Đi truy nã gì? Mới đi chơi vậy. Truy mải tung xí, truy shopping. Mà thầy bao cái what is roll làm chả hả? Làm cá. They're cooking. They've been cooking. So after this we have another late lunch. Okay. Okay, 谢谢你。
Tối nay mình có đồ ăn rồi đó. Tonight we can have a party. Okay, so even though you don't intend to kill, but if you kill them, okay, you still incur the consequences, but it's not as severe. Để cái tâm, quan trọng là cái tâm. Để cái tâm quý vị mà không cố ý giết đó, thì nó nhẹ hơn một tí. Không có thù mình bằng. Okay? They're not as angry at you when you're not intentional, but you still have to pay. Nhưng đều phải trả như thế. Okay? Is that clear? 所以就算你不想杀， Yes. 但是你最后还是要还这个债，只是他们对你的那个恨比较没有那么深。Right. Nó cũng trả thù mình, nhưng đều nó trả thù nó nhẹ hơn là trả thù khi mà mình cố ý giết nó. Khi mình cố ý giết nó thì nó thù dai dễ sợ lắm, gỡ khó lắm. Mà khi mà mình không cố ý giết, mình gỡ nó dễ hơn. So what happens is when they may become a ghost and get back at you, it's Jenny right there, okay? They will get back at you, but it's easier to resolve this karmic debt than otherwise. Nếu mình không cố ý, cái nợ nó dễ gỡ hơn là khi mình cố ý. What happens is that what you don't realize, quý vị không biết chuyện này nè. Đừng quên chuyện này, don't forget about this. If you intend to hurt, okay, people are angry at you because of your intention. Khi mình cố ý, người ta giận mình. Mình không cố ý, nó dễ, người ta không giận mình nhiều như vậy. Okay? It's a lot easier to let go when they have no intention. It's not intentional. Is that clear? Because if I realize you intend to hurt me, I'm a lot more angry. Okay? Khi mà mình biết người ta cố ý, thường mình giận đó. Right? That's how we all are, right? I don't think I'm the only one. That's why, thành ra trong cái Phật pháp mình rõ ràng. That's why in Buddhism it's very clear. Guard your mind. Do not intentionally hurt others. Thành quý vị, cái Phật pháp mình tu, mình cố ý là mình không có hại ai hết. Don't intentionally go take advantage of people. Đừng cố ý mà lợi dụng người ta. Okay? They're not happy. If you do it on purpose, they're very angry. Mà mình cố ý mình làm, người ta giận, tụi nó giận dễ sợ lắm, khó mà gỡ nó. That's what happened to the Buddha, by the way. Giống như Đức Phật ấy. He intentionally killed his nephew. And the nephew turns out to be Devadatta, and Devadatta could never forgive him. Nhưng Đức Phật là người cố ý giết thằng cháu của mình. Người cháu là Devadatta, thành Devadatta cả đời kiếp không bao giờ tha thứ Phật được hết. Devadatta could not ever forgive the Buddha. He hasn't been able to forgive the Buddha. Không thể nào tha thứ Đức Phật được hết. Wherever the Buddha went, he followed to try to kill the Buddha. Bất cứ Phật đi đâu, ông Devadatta đều rượt theo để mà giết Phật. Giết Phật nha. His purpose, wherever the Buddha goes, Devadatta follows in order to kill the Buddha. Only one purpose, lifetime after lifetime. Nó dễ sợ như vậy. How scary it is. Okay? You look at this life, the stories on the life of the Buddha. Every time Buddha went before he became a Buddha, even after he became a Buddha, Devadatta still followed him in order to kill him. Bất cứ Phật đi đâu, Devadatta đều rượt theo để mà giết. Đòi giết, không bao giờ tha hết. He never could forgive the Buddha. Nó vẫn rượt theo. Rồi có khổ con biết, rồi những kiếp sau Phật đâu có biết, giết ông tiếp. Càng ngày cũng còn giận thêm nữa. So what happened in the story history of the Buddha path to enlightenment, at many more lifetimes he also killed Devadatta. So it kept on compounding. The problem gets worse and worse and worse. Nó càng ngày cái nợ, cái thù nó càng ngày nó càng sâu đậm hơn. Thành không bao giờ tha thứ được. You never forgive him. Dễ sợ lắm. Okay? So what to do? Làm sao? 所以师父的重点是说，如果你不是恶意，有这个恶意想要杀害这个人的话，跟你有恶意，你的业报是不同的。有恶意的话，对方对你的这个
你造的业比较大。 Sao bây giờ? What happens? What to do? 所以 Two ways. Có hai cách thôi. 如何 Number 解 one. 决之前的问题呢？ Huh? No. Devada will not forgive. Sám hối mà người ta không tha thứ, sao mà sám hối bây giờ? You're gonna repent all you want. Devada says, I will never forgive you. Yes. I said, you become a Buddha, then save him. That's one way. Very smart. Đúng. Mình thành Phật rồi, mình có trí huệ tìm cách độ ông được. Trước khi mình thành Phật, mình chưa đủ sức để mà độ ông. Thành Phật mới độ ông được. So what happened is that the hatred was incurred before he became a Buddha. Cái này cô này thông minh lắm. It's very, very, very good. Okay? Cái nợ này nó xảy ra trước khi thành Phật. Mình phải khôn, mình thoát cái đã, thoát cái vương vấn cái đã, thì mới thấy cái rõ ràng mà cứu nó được. So you have to get out of the engagement. You have to disengage first. Become a Buddha first. Then you know how to save him. Is that clear? Rằng cái vị thành Phật rồi mới cứu ổng được. 所以师父举这个佛语及 Devadatta 的例子，就是他杀了他，他是有恶意的要杀了他的那个表弟，好像是。然后那怎么办呢？就是他的唯一的方法，所以他们几世都来来回回的一直互相报复对方。所以第一个办法就是你可以先成佛再救他。And what's another? 那第二个方法是什么呢？ I have a better. Yes. Yeah, send him over to Western Bliss Pure Land. Let Amitabha teach him. 把他送到西方极乐世界，让阿弥陀佛教导他。Cái vị cách biện pháp thứ nhì nó dễ hơn tí là quý vị gửi họ đi Tây Phương Cực Lạc thì để Đức A Di Đà dạy ổng. Mình khỏi lo. Thì he cannot get out. Quan kia là đâu có đi ra được. 因为一旦他去了，就没有办法离开那里了。What happened is as soon as Amitabha Buddha accepts you in, he says, I will cross this guy over. That's his promise. Quý vị biết không? Một khi mà Đức Phật A Di Đà mà chấp nhận quý vị vào cái chốn Tây Phương Cực Lạc, Ngài nói là ta sẽ độ cho nó. Ta nguyện sẽ độ cho nó thành Phật. The Buddha, Amitabha Buddha says, I let him in order to help him become a Buddha. That's my promise. You know, wonderful? Yes. I said, can you send me over there? He said, forget it. You don't have enough money, honey. Tôi nói con đừng có tham. Tại vì con không đủ tiền đâu. Yes. Anyone else? Okay, so going back to the point is be careful to keep your mind from harming. Okay, nhất là đừng cố ý hại người ta. Okay, cái đó quan trọng lắm á. 所以讲回到重点，就是你的心不要有伤害别人的念头。So the proper activity here, the proper activity trở về cái tấm 160, 160. The proper activity meaning that the things you do with your body, okay, and the karma you create, cái là cái nghiệp mà quý vị tạo ra, thân khẩu ý. The proper activity meaning in your body, the mind, and the mouth. 所以正行又讲到所谓的你的身口意要正。You know, do the 10 good dharmas, keep the 5 precepts, and so on. Những cái nghiệp nào quý vị giữ giới, tu cái bát thiền đạo. So far so good. Okay, number 5. Cái năm 161. Chân minh. Proper livelihood. What is proper livelihood? 正命又是什么呢？ What is proper livelihood? Okay, for you lay people, you should not do anything that's bad to society. Cái việc làm quý vị không nên tạo cái hại cho xã hội. 不能做对社会有害的事情。 So far so good. Okay.
For left home people, this proper livelihood here for left home people is that we have a certain precepts. Về người xuất gia thì có những cái pháp của người xuất gia. For example, for us, we are beggars. Chúng tôi là người xuất gia. Chúng tôi là người ăn mày. So we beg for this sash. Chúng tôi là phải xin những cái này. When at the Buddha's time, we used to go to the trash dump and pick out the discard rags. Hồi trước thời của Phật đó, thì những vị tỳ kheo đó đi ra mấy cái thùng rác đó, lượm mấy cái vải mà ta vứt. Okay, they bring it home, they wash it. Rất là kỹ. Okay, they cut it into small pieces. Rồi vá nó lại. So the sash here is not like nice looking. It's small pieces everywhere. Thành cái y hồi xưa đó, họ vá khắp hết đó. It's not squares. It's whatever fabric they could find. Cái vải có bao nhiêu là may bấy nhiêu. Vá hoài. They keep on finding these rags until it's big enough to become a sash. Họ vá như vậy cho đủ khi nó đủ để nó thành một cái y. But as Buddhism became more gain more support, từ khi mà Phật giáo nó có được nhiều người ủng hộ hơn, then we have rules of what to do or what not to do when we get a sash. Thành sau khi mà có cái hệ thống gọi là tăng đoàn rồi đó, thì có nhiều sự ủng hộ hơn á, thì nhiều thí chủ hơn á, thì bây giờ có những cái lề luật Phật đặt ra để mà khi mà quý vị lấy cái y này có những cái luật. Okay, for example, ví dụ back then I give you only a few examples, cho thầy cho quý vị một vài cái ví dụ thôi. Back then, for example, a bhikshu, hồi xưa có một vị tỳ kheo, someone came and offered him a sash. Có một người vị tỳ kheo, có người ta nói là thầy con cúng thầy cái y. Okay, someone came and offered him a sash, and then the bhikshu says, you know, it's very nice of you. Okay, nói tỳ kheo nói cảm ơn con. You know, but actually, for what you offer me will not be very durable. Để nói cái y mà con cúng cho thầy đó, với cái giá cả đó thì cái loại y nào là y xấu, vải nó không tốt. Okay, the fabric is not that good. Okay, can you increase your offering a little bit so that I have a better quality sash, and con cúng nhiều hơn tí để mà thầy có cái y nó tốt hơn được không? Đó không được làm, we cannot do that. Okay, can't do that. Or the two people offering sash, hoặc là hai người tới cúng dường cái y cho thầy. And we said, you know, two of you are low quality. Can I combine the two of you so they have a better quality sash? Thay vì hai cái y rẻ tiền như vậy, hai người có thể hồn tiền lại với nhau để mà cúng cho thầy cái y nó tốt hơn được không? Không được làm như we cannot do that. 所以举例来说，当佛教后来比较盛行了以后，那有人给你一件所谓的袈裟，但是你如果说我觉得这袈裟不好，我可不可以要比较好的？这样是不可以的。或者是他给你两件比较不好值等的袈裟，你说可以把它做成一件比较好的，这样也是不可以的。Okay, for example, another example, we have bowls. Cái khác là một cái ví dụ khác cho quý vị biết đó, nó dễ hơn tí là có cái tô bình bát đó, we eat, okay, and we sit next to each other, and we are not supposed to look over to the neighbor's bowls. 所以，比如说我们都有这个钵，那我们都坐在一起吃饭，我们不应该去看隔壁人的钵。And then in particular, nhất là có chuyện khác nữa. You know what? We have a very very funny rule. Có cái chuyện lạ lắm là we get the receive offering, okay, and the too much offering, họ cúng nhiều quá này. So now the bowl is filled up above the rim. Cúng để đồ ăn nó nhiều quá, thành nó quá cái môi của cái bình bát. Okay, we cannot do that, không được như vậy. So
So what happens at when I was a novice, lúc mà thầy còn sa di á, okay, we only eat one meal a day and we work all day and all night. Hồi đó làm sa di á, thì ăn được một bữa thôi, mà làm việc hùi cả ngày, túi bụi cả tối tăm mặt mày luôn. So the meal is very important to us. Thành ăn nó quan trọng lắm. And we have this bowl here and we don't have a lot of time. So we fill up the bowl, nó đầy như vậy. Okay, it's all filled up. So what we do is we take a spoon and we press it down. Đè nó xuống.另外还有一个 Okay. Not supposed to do that. Không nên làm những chuyện như vậy. Okay. 另外还有就是那个钵，你盛的饭不可以超过那个钵的那个这个上面，如果太多的话。You can't pack your bowl. Tại sao như vậy? Tại vì các cái luật là quý vị đè xuống như vậy, đừng có tưởng thí chủ tưởng nó quý vị vẫn chưa đủ đồ ăn, thì phải cúng tiếp. The reason that we are not supposed to depress it down, okay, is because then people like Kim Dien who love to offer us food, she feels that we don't have enough to eat, so she keeps on offering more food and keeps on pressing it down, offering food and pressing it down. Okay, so we can't do that. Để người ta cúng mình hơn, thêm đồ ăn làm gì? You cannot do that because we will make people offer more food. 因为这样会让别人会想要给你供养更多的食物。 Mấy năm nay tôi muốn là lấy cái tô của thầy mà đè xuống không à. Rồi Gina said, gee, I've been doing this all these years. Now he tells me. Thầy, bởi vì thầy để ý cho nó mà. I noticed that, but I didn't say anything. Sao? Mình lại dạy nữa, dân sư phụ là chả không phước được gì hết. She says the people like to make offering to me. It's too much I can't eat. I said even so, you make offerings to me, you have no blessings whatsoever. Thấy không? Yeah, đúng rồi. So he says the Master YongHua would accept these. He's too much, he can't eat, so he only accepts the good offering intentions. That's all. He doesn't eat that much. Okay. So in general, the proper livelihood for monks is very detailed. Thành ra cái chánh mệnh của người xuất gia nó rất là chi tiết. That's why I sent Xiển Chie to Taiwan to learn about them. Thầy mới gửi thầy hiền giới qua bên Đài Loan để học về cái này đó. You know that? Because unless we observe those things, learn those things. Đài Loan hay sao hả? Thì ông ra sao? Tốt. He's doing well. He's doing better than I expected. Okay. 所以师父说，对出家人来说，这个正命的这一部分，就是如法求衣食，是有很多很多的rules， 所以我们所以他才請這個顯戒師父去台灣學這個戒，所有戒的 detail。Okay. Anything else? Ai thắc mắc gì khác không? In fact, the Buddha is very clear about this. Nhất là Đức Phật rất là rõ ràng về cái chuyện này. He says there are 5 things that monks and nuns are not supposed to do. Nhất là Đức Phật nhắc có 5 cái chuyện mà người tỳ kheo không được làm. 所以佛說得很清楚，有5件事情，這個出家人是不能做的。 5 cái loại người xuất gia không được làm. Left people are not allowed to do this. Is it clear? Okay. The 5 improper livelihoods. 所以這5cái tà mệnh. Okay. 5種邪命。Number 1 is to falsely manifest you're different.
第trả 一是 hiện dị 乍 tướng. 现意象， Okay. Number two, oh, I didn't translate this. Okay. Speak of one's skills. Sorry. 第二个是自说功能。 Okay. Cái thứ nhì là từ khoe công đức của mình. Number two is you boast about your skills, your special skills. 就 Okay. 是你自己说你自己有很厉害的 For example, I can teach you 能力。 4 hands là những cái thầy có thể dạy cái gì 42 thủ nhã. 比如说，我说我可以教你们42 Okay. 手 I'm not 眼。 supposed to say that. Number three, you make predictions or you interpret whether it's bad or this omen is bad or auspicious. Cái thứ ba là không có được chiêm bói, coi bói. You're not supposed to coi bói. 第 Okay. 三是 Hoặc là nói cái này hung hay là cái này tốt hay là ác hay là hung. Okay? You're not supposed to tell. 不应该占相吉凶。 And number four is you yell and shout to impress people. Okay? La hét để người ta khiếp phục in order to scare people. La hét. 第四个是高声，你高声危险，用很大的声音去让人家敬畏你。 And number five, you brag about what you received as an offering. Thứ năm là khoe những cái đồ mình đã nhận được. 第五个是说所得 Cannot 利 do 以 that. 动人心。 Okay? So for example, to explain a little bit to you. Cái này举例来 nói rõ hơn说。cái vị viết. Okay. Number one, we're not supposed to act different on purpose to stand out. Thứ nhất á, là người xuất gia không được làm gì, cố ý làm gì để mà muốn nổi ra. 我们不应该表现的跟别人不一样，就是有奇特之 That's 相 the。spirit behind this. Cái đây là cái tinh thần của cái luật đầu tiên, không được lộ ra. Okay? You do not supposed to stand out. Okay? Number two. 第二， Okay? You speak of the special skills so that they believe you. Thứ nhì là quý vị không được nói về những cái tài năng của mình để người ta phát cái lòng tin với mình. 就是你不应该有说你自己有特别不同的nghĩa là sao? 能 What does 力， it 让 mean? 别人去相 You're 信你。 not supposed to advertise yourself. Không nên tự quảng cáo lấy. 就是不能为自己打广告。 Okay? Why is that? Tại sao như vậy? 为什么呢？ Why not? Because left home people are supposed to be modest. Tại vì người xuất gia là phải khiêm tốn. 出家人应该要谦虚。 Okay, what is humility? They're supposed to be humble. What is humility? What does it mean? 谦虚 You 的 don't 意 tell 思 your 是什 neighbor 么？ about yourself. Nghĩa là mình không nói cho người láng giềng biết về mình. Đó gọi là khiêm tốn. Okay? 你不跟别人 They 夸 let 大 them 自 find 己， out naturally để họ tự khám phá ra mình cần làm gì. Don't do anything. Let them find out themselves. So no need to do anything. Okay? Đó gọi là cái pháp của khiêm tốn. Is that clear? You know, people don't understand the nature of these five rules, but that's really the Dharma behind it. Ý người hiểu cái ý nghĩa của cái pháp này. Là phải tập cái khiêm tốn, mình không cần khoe khoang làm gì. Don't brag about yourself. Okay? Number three. Okay? Don't do prediction. Don't you know, đừng có bói, đừng coi bói. Đừng có dạng ta là hung hay là thiện, cát tường hay là xấu. Okay?
Don't make prediction. Don't interpret is a good sign or a bad sign. 第三就是你不 For 应该 example, 要 many people come 预言。 to us and ask us to interpret signs they see. Có nhiều người tới hỏi là cái hiện tượng vậy là sao? Okay? Or they ask us interpret the dreams hoặc là mơ ra sao? Yes? Yes, sir. You don't because all you do, the reason because all you do is then you spend all day making prediction, looking outside. Tại vì cái việc làm như vậy là chuyên môn nhìn ra ngoài. The leftful people's lifestyle is look at ourselves. Người xuất gia là nhìn mình. 所以你不应该花时间都在 Is that 替人 clear? 家补命 Nó 占 đi 相。 ngược lại cuộc sống người xuất gia. Let me repeat for you. It goes against the basic nature of a leftful person's lifestyle. Cái người xuất gia đó là tu bằng cách nhìn vào cái bản thân mình. We leftful people are supposed to look at ourselves, our flaws, look at những cái sai lầm của mình. Not at others. Not at the worldly thing. Không nhìn ra ngoài những cái hiện tượng bên ngoài. Okay? It's contrary to our lifestyle, our way of life. Nó đi ngược lại cái cuộc sống của người xuất gia. Is that clear? And it's a waste of time for both you and your follower. Nó chỉ là phí thời giờ cho mình và phí thời giờ cho người đi theo mình thôi, người ủng hộ, người hộ pháp mình thôi. Okay? All you do is make predictions and interpret. You're wasting time. Quý vị chỉ là phí thời giờ thôi. Is that clear? Number 4, then you loudly impress. Cái này là lấy thịt đè người. 第四就是高声危险。 Meaning that all of a sudden you say, for example, you yell at people or you make people shudder. For example, we have skills that to impress you because we have higher samadhi power than you. Therefore, we use it to impress you, to make you instill fear in you and instill awe in you. Dùng cái lực của mình. The sound here is only points to the fact that we have samadhi power. We can really use it to impress you, to inspire awe in you. Okay? Dùng cái định lực của mình để bắn hiếp người ta. We can do that. We're not supposed to do that. It's clear. Anyway, no one is impressed. You see, I have to work on it. 所以师父说，这里的高声是讲说，我们有这个定力，可以不应该把它用出来，让大家觉得敬佩你，或者是害怕你这样。Okay? Actually, some Chan masters do that. nhiều khi những vị thiền sư ta dạy. That's one of the Chan teaching technique. 有些禅师是会用这种方式在教导学生。 Nhất là bên cái dòng lâm tế đó, chuyên môn dùng âm thanh la để mà la. Mà cái này tại cái người ta giác ngộ ta mới làm những chuyện đó. See, in Linji Chan lineage, they yell and shout at you very often. Why? Tại sao như vậy? It's because these masters are enlightened already. They do it on purpose. There's a Dharma behind it. Khi mà những cái vị mà thiền sư mà có giác ngộ rồi mà làm những chuyện này, nó có một cái lý do họ làm. Nó công năng họ làm như vậy, quý vị sẽ giác ngộ. When they do that, they help you become enlightened. Okay? That's why they're doing it. But not to impress you. Không phải để mà thị oai với quý vị làm cái gì. 所以 Okay? 师父说，事实上灵济他们的教导学生方法是常用这种高声去大喊去来教导他们学生，但是那是因为他们的师父已经觉悟了，而不是要用来去表现自己很厉害的方式。I personally look at it as trying to make people inspire awe and make them respectful towards you. Anything like that is not proper. Thành cái tâm người xuất gia đối với thầy phải né là khiến người ta nể mình, người ta kính phục mình, không cần làm chuyện đó.
所以师父 The 说， more respectful, the more in awe they are, the more they come and hug your feet when they're in trouble. Họ mà nể quý vị, họ sợ quý vị, cung kính quý vị chừng nào, họ tới ôm chân quý vị khi mà họ cần, phiền lắm. Okay? 所以他说，在我看来，任何表现让大家会觉得尊敬你的方式，都是出家人不应该有的。Number 5, finally number 5. Cái thứ 5, okay? We drop hints about people about the kind of offerings we receive. Cái thứ 5 là không nên làm, người xuất gia không được làm, là khoe người ta cúng dường mình là sao? 第 Can I 5 do that? 说得利以动人心。 I cannot tell you, for example, someone just offered me, a lot of money, a big check. Không thể nào là khoe là người ta mới cúng. For example, I went to the other temple a few years ago, and the monk was building a big temple in the desert. He dropped in and he said, "Oh, hi, how are you?" And he looked at me and said, "Okay, you know." He started chewing some cashew and said, "You know, someone just drop a check for $300,000 to me to help me build a Buddha hall." Ông ngồi, ông thầy vào đó, thầy sa mạc ngồi xuống, ông chạy lăng xăng cả ngày. Thầy tới viếng thăm, ông ngồi xuống nói là ăn cái hạt dẻ, xong nói là, ông uống tí sữa, nói là, may ngày hôm nay được người ta gửi một cái ngân phiếu $300,000 để xây cái Phật điện. When I heard that, okay, I never came back to the temple. Thì nghe vậy xong thầy không bao giờ trở lại chùa đấy. 所以师父说，举例来说，我不能跟你说某某某才就是捐了多少给我。那像几年前他去一个道场，那边的住持就是看到他，然后就开始跟他聊，然后就说，哦，刚刚有一个人捐了3000万给我，300万给我，30吗？30万 ，sorry，and then 30万，然后我听一听就没有说什么，就没有再回去那个道场。không được khoe. You're not supposed to brag about the offerings you receive. Can't do that. But it's okay to tell you, for example, he got $300,000. What about you, my disciple? It's okay. Để thầy nói cái gì nó có cái lực nó rõ ràng đó. Mình không có quyền khoe, nhưng để thầy có quyền khoe ổng, xong thầy hỏi, đệ tử người ta như vậy, bây giờ con đối với thầy ra sao, lòng con đối với thầy ra sao? Perfectly okay. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, 163. Time almost up. So we do this very fast because it's a very simple definition. You'll be running it over and over again every time you learn about this concept of vigor. Cái này nó dễ dàng lắm, tại vì cái này cái gì nói về tinh tấn, cái này là cái gì nó nhai lui nhai tới, hoặc cái này là rất là thông thường. If it's something is good, you work hard to maintain it. Nếu cái chuyện nó tốt nó xảy ra, cái vị rất tinh tấn mà duy trì nó. You maintain it. Okay? If it's good, it's not arisen yet, you work hard to make it happen. It is good. Okay? Make it happen. Work hard. 所以圣经经就是说 Just read the 4. That's what the definition of proper vigor is in Chinese. 他说：“发愿以身之恶法令断，未生之恶法令不起，未生之善法令生，以身之善法令增长满具，即未能求方便经济。” Okay, nhất dạng gì? Cái tinh tấn này đó, cái tốt á, thì mình tinh tấn, mình duy trì nó, hoặc là mình làm thêm cái tốt. Còn cái xấu mình tinh tấn là mình diệt nó. Very simple. Very simple is that if proper vigor is that it's good karma, then you vigorously work hard to make it happen. If it's bad karma, you vigorously work hard to suppress it. It's that simple. That's all there is to it. That's called proper vigor. Cái đó là chánh tinh tấn. 所以 Is that clear? 意思是说，如果是好的法，你要精进的去修，让它修成；而不好的，你要精进的去让它不要增长，精进的把它压下去。Is that clear? Memorize this definition. That's all you have to remember. Chỉ nhớ như vậy thôi. Okay?
Okay, time is up. Any questions before we close it? Có ai thắc mắc gì không? Để trước khi mình kết thúc ngày hôm nay. 最后有没有什么问题？ So, ngày nay trời hơi nóng một tí. Today is a very hot day. Thank you all for coming. We're gonna end here, stop here, and we'll continue next time. Ngày nay mình ngừng lại ở đây. Tuần sau mình sẽ tiếp tục. So we stand up, do a transference to help these people, to help do a